hệ thống máy cắt nhôm hai đầu dưới 450 08, cắt được hai góc, góc 45 độ và góc 90 độ, thì góc hoàn toàn tự động và tự động. Chúng ta đang quan sát ở đây nó là xưởng sản xuất máy sản xuất cửa nhôm hai đầu lớn nhất và hiện đại nhất của Trung Quốc. Tất cả các sản phẩm chúng tôi trước khi xuất khẩu về Việt Nam thì đều được kiểm tra hết về vấn đề chất lượng cũng như là về vấn đề là góc cắt để đảm bảo khi sản phẩm Việt Nam cắt chuẩn, chính xác, tuyệt đối. Kỹ thuật của nhà máy đang đo góc 90 độ và vừa cắt thử hệ thống máy cắt nhôm hai đầu 08 khởi động bằng bình răng và piston. Máy trước khi được về Việt Nam thì được kiểm tra rất là cẩn thận và kỹ càng. Đây như mọi người nhìn thấy là hệ thống piston chuyển góc. Toàn bộ hệ thống điện thì dùng hệ thống điện chính hãng của DNC. Hệ thống DNC, tất cả hệ thống điện rất là ổn định. Máy thì có hai Kiểm tra hệ thống dây cắt đưa ra. Tiến hành đo khi dây cắt đưa ra. Có vuông góc không?